네. Quy Hoa muốn thuyết phục Ibu bỏ Azema để quay lại sống cùng mụ. Buổi sáng hôm ấy, không khí nặng nề và ẩm thấp, bầu trời xám xịt như sắp đổ mưa. Trên nông trại, không gian im ắng chỉ còn tiếng gió. Ibu dậy sớm, đến khu vườn rau, anh cúi người, cẩn thận chăm từng luống rau, giữa nền đất ướt đẫm sương. Những chiếc lá còn đọng hơi nước, anh khẽ gỡ bỏ cỏ dại, rồi nâng lại từng cây con bị ngã rạp. Dù thời tiết u ám, nhưng đây là nguồn lương thực của cả trại, nên anh vẫn cần phải chăm sóc kỹ lưỡng. Tâm trí Ibu lúc này chỉ nghĩ đến công việc, từng cử động của anh, dù mệt mỏi, nhưng vẫn thể hiện sự kiên định quen thuộc. Thế nhưng, Quy Hoa cũng đã xuất hiện bên mép vườn. Mụ mặc một chiếc áo cũ kỹ, không vừa người, gương mặt đầy sốt ruột và khó chịu. Mụ bước nhanh đến bên ruộng, đứng trên nền đất ướt, nhìn Ibu lom khom làm việc. Chẳng mấy chốc, mụ bắt đầu lải nhải, giọng nói chát chúa và cay nghiệt vang lên. Mụ lại nhắc đến chuyện bệnh tình của Azema, vừa nói vừa tỏ vẻ khó chịu. Mụ lặp lại điệp khúc cũ, con bé đó chỉ là gánh nặng thôi, đưa nó đi chữa bệnh chẳng có ích gì cả. Giọng Quy Hoa vang lên, dưới bầu trời nặng nề nghe càng chói tai hơn, như tiếng trống dồn dập phá tan buổi sáng yên bình. Ibu lặng người nghe, lòng anh bốc lên ngọn lửa giận. Anh biết rõ tình trạng của Azema, và trong trái tim anh, đó là một sinh mệnh đáng được bảo vệ, một trách nhiệm anh không bao giờ trốn tránh. Thế nhưng những lời lạnh lùng của Quy Hoa lại như từng nhát dao cứa sâu vào không khí, khiến sự im lặng của buổi sáng tan biến. Những lời của Quy Hoa như rắc muối vào tim anh. Ibu cố gắng kiềm chế bản thân, cúi đầu tiếp tục dọn dẹp luống rau, không muốn để những lời chói tai kia làm mình dao động. Thế nhưng Quy Hoa lại càng tiến gần hơn, thậm chí bắt đầu hứa hẹn rằng mụ có thể thay Ibu làm hết mọi việc trong trại, chỉ cần anh chịu bỏ rơi Azema. Những lời lẽ đó khiến máu trong người Ibu như sôi lên tận đầu, hơi thở anh trở nên nặng nề. Không khí trong vườn rau đặc quánh lại, mây đen phủ kín bầu trời, như phản chiếu lại cuộc đối đầu âm thầm giữa hai người. Trong lòng Ibu, kiên nhẫn đã chẳng còn, cơ thể anh căng cứng, ánh mắt chứa đầy sự phẫn nộ bị dồn nén. Anh cảm thấy mình bị đẩy đến sát mép của sự chịu đựng. Anh không thể chấp nhận nổi việc Quy Hoa lại dám xúc phạm tình thân như thế. Anh muốn bảo vệ gia đình, bảo vệ những người anh thương. Ngọn lửa giận trong lòng bùng lên dữ dội hơn cả lý trí. Anh không muốn nghe thêm một lời nào nữa, và càng không muốn Quy Hoa tiếp tục gieo rắc không khí ngột ngạt này. Buổi sáng trên nông trại âm u càng làm tâm trạng anh thêm nặng nề. Hơi ẩm của đất, khí áp thấp và giọng nói the thé của mụ, tất cả như đè nặng lên khung cảnh. Không gian tưởng chừng sắp nổ tung. Và rồi Ibu không kìm được nữa, anh quay người lại, ánh mắt sắc lạnh như dao, gương mặt anh đầy giận dữ, ánh mắt kiên quyết, lạnh lùng. Đó không còn là sự nhẫn nhịn, mà là cơn bão đã tích tụ quá lâu. Anh không còn muốn tranh cãi với Quy Hoa, trong đầu chỉ còn một ý nghĩ, phải đuổi kẻ phá rối này đi để khôi phục sự yên bình. Anh muốn mảnh đất này trở lại bình yên và tiếp tục gánh vác trách nhiệm của mình như trước. Quy Hoa bị Ibu ném lại trong căn lều tồi tàn. Trước khi rời đi, Ibu còn đánh cho mụ một trận. Trời dần trở lạnh, không khí quanh nông trại như bị phủ bởi một lớp băng giá. Gió rít lên từng cơn buốt lạnh, đêm xuống, hơi lạnh thấm vào tận xương tủy. Trong căn lều rách nát của Quy Hoa, mọi thứ gần như đã mất hết khả năng chống lạnh. Tấm vải lều mỏng manh phần phật trong gió, vài chỗ bị rách toang ra, để mặc gió lạnh ùa vào không chút cản trở. Mụ cuộn tròn người, kéo tấm chăn mỏng cuốn lấy thân, vậy mà vẫn run rẩy như chiếc lá. Hai hàm răng va vào nhau lập cập, mí mắt nặng trĩu, nhưng chẳng tài nào chợp mắt nổi. Khi trời gần sáng, mụ đã kiệt sức hoàn toàn, trong lòng tràn ngập lo lắng và oán hận. Mụ biết rõ, nếu không sớm tìm ra cách, thì cái lạnh của mùa đông này sẽ khiến mụ không sống nổi. Trời vừa hửng sáng, Quy Hoa lê bước cơ thể mệt mỏi, đi thẳng đến căn nhà nơi Ibu đang ở. Trong đầu mụ chỉ nghĩ đến chuyện cái lều rách và nỗi lo sống sót trong những ngày tới. Mụ chỉ muốn Ibu phải giúp mình giải quyết hết thảy. Lúc ấy, Ibu đang thu dọn đồ đạc trước căn nhà, gương mặt đầy lo lắng. Anh đang chuẩn bị đưa Azema vào thành phố khám bệnh, tay chân bận rộn không ngơi nghỉ. Thế nhưng, Quy Hoa lại lao đến chặn trước mặt, giọng mụ run rẩy, lẫn trong đó là sự tức giận. Mụ oán trách rằng mình đã rét run cả đêm, rồi chất vấn Ibu có định để mụ chết rét thật sao. Lời lẽ của Quy Hoa tràn đầy oán trách, bày ra dáng vẻ tội nghiệp như bị bỏ rơi. Mụ than rằng
mình chẳng đủ sức sửa lại căn lều và giờ cũng chẳng còn đường lui nào khác. Ibu nghe mà chỉ biết nhíu mày, vẻ mặt anh ngày càng trầm xuống. Anh hiểu rõ tình cảnh của Quy Hoa, nhưng lúc này có việc còn cấp bách hơn. Azima đang yếu dần, không thể chậm trễ thêm nữa. Anh buộc phải đưa con bé đi bệnh viện ngay. So với chuyện đó, 5 ấn để căn lều của Quy Hoa không thể đặt lên trước. Dù anh hiểu, nhưng thời điểm này không thể giúp được. Sau một thoáng im lặng, Ibu bình tĩnh nói với Quy Hoa rằng hôm nay anh hoàn toàn không có thời gian, còn chuyện cái lều đành phải để sau hãy tính. Nói đến đây, anh thuận miệng nhắc rằng mẹ anh sắp đến nông trại để phụ chăm sóc giúp anh đỡ vất vả hơn. Như vậy anh có thể tập trung lo cho Azima được tốt nhất. Vừa dứt lời, sắc mặt của Quy Hoa lập tức cứng đờ lại. Trong mắt mụ lóe lên một tia giận dữ xen lẫn bất an, như thể việc mẹ của Ibu sắp đến là mối đe dọa lớn đối với mụ. Trong lòng mụ trỗi dậy cảm giác nguy cơ mãnh liệt, như thể mình đã bị gạt ra ngoài khỏi trật tự sinh hoạt của nông trại này. Sự tức tối và ghen ghét khiến mụ mất hết lý trí. Ngay tại chỗ, mụ buông lời đe dọa. Mụ nói nếu mẹ của Ibu thật sự đến nông trại, mụ sẽ đuổi bà ta đi cho bằng được. Giọng nói của Quy Hoa đầy khiêu khích và thù hận, như một lưỡi dao sắc dí thẳng vào tim Ibu. Lồng ngực anh thắt lại, hơi thở nghẹn đi. Anh vốn đã mệt mỏi vì lo cho bệnh tình của Azima, giờ lại bị lời lẽ độc địa của Quy Hoa châm ngòi cơn giận. Mụ không những không nhận ra lỗi lầm của mình, mà còn cố tình đẩy mọi chuyện đến cực điểm, thậm chí dám đe dọa đến mẹ anh, người mà Ibu xem là giới hạn cuối cùng, không ai được chạm đến. Cơn giận nhanh chóng nuốt chửng lý trí của anh, hơi thở gấp gáp, ánh mắt lạnh lẽo, bàn tay anh siết chặt thành nắm đấm. Không khí quanh họ lập tức đặc quánh lại, như thể một cơn bão vô hình sắp ập đến. Quy Hoa vẫn đứng đó, môi mím chặt, mắt đầy thách thức. Mụ đã bị sự căm hận chiếm lấy hoàn toàn, không còn để tâm đến cơn giận của Ibu. Cơ thể mụ run lên vì lạnh và kích động, nhưng vẫn cố tỏ ra cứng cỏi không lùi bước. Ngược lại, mụ quay sang đổ lỗi cho Ibu, trách anh chỉ biết nghĩ cho con và mẹ mình, chưa bao giờ đoái hoài đến mụ. Giọng Quy Hoa càng lúc càng the thé, xé tan bầu không khí yên tĩnh của buổi sớm. Trong khoảnh khắc đó, mọi thứ như sắp vỡ tung, chỉ còn lại tiếng gió lạnh len qua mái nhà. Ibu cuối cùng cũng không thể chịu đựng thêm, trong đầu anh rối loạn, cơn giận như bùng nổ, cảm xúc dồn nén khiến anh suýt nữa giơ tay lên đánh. Quy Hoa hành động đầy kích động và mất kiểm soát, những mâu thuẫn lâu nay tích tụ đến lúc nổ tung, giống như sợi dây căng bị kéo đến giới hạn. Căn bệnh của Lasima, nỗi lo cho mẹ sắp đến và bao chuyện rối ren ở nông trại đều chồng chất trong giây phút này. Áp lực đè nặng lên Ibu, anh không còn kiên nhẫn, anh chẳng thể tiếp tục nghe những lời than phiền của Quy Hoa. Cả nông trại buổi sáng trở nên nặng nề, gió vẫn rít qua những tấm bạt rách, lạnh lẽo đến tê buốt. Sự khốn cùng của Quy Hoa và lo lắng của Ibu đan xen thành một khung cảnh hỗn loạn. Chỉ một câu nói nữa thôi cũng có thể khiến mọi thứ bùng nổ. Quy Hoa ôm chặt nỗi bất mãn, sợ bị bỏ rơi. Ibu thì mắc kẹt giữa trách nhiệm và tuyệt vọng. Mâu thuẫn như ngọn lửa đã cháy đến mức không thể dập tắt. Ibu gần như bị cơn giận nuốt chửng, còn Quy Hoa thì vẫn cố chấp giữ lấy yêu cầu của mình, không ai chịu nhường bước. Cả hai đều bị dồn vào đường cùng. Sương sớm phủ khắp nông trại, cảnh vật lạnh lẽo, không khí căng thẳng tràn ngập, ngột ngạt khó thở. Một cuộc tranh cãi tưởng chừng nhỏ bé, nhưng ẩn sau đó là mối quan hệ dần dạn nứt không thể hàn gắn trên mảnh đất lạnh giá này. Mùa đông chỉ mới bắt đầu, nhưng khoảng cách giữa Ibu và Quy Hoa đã như vết rách trong chiếc lều cũ mỗi lúc một sâu hơn.